Trang web chứa 30.000 sound effect miễn phí bản quyền cho editor. Trên thanh tìm kiếm của Google, các bạn gõ BBC Sound Effect, sau đó truy cập vào trang web này. Tại giao diện chính, bạn chọn mục này để xem tất tần tật các sound effect. Ngoài ra, khi các bạn kéo xuống phía dưới, các bạn sẽ tìm thấy các âm thanh được sắp xếp theo từng thư mục khác nhau như máy bay, động vật, vỗ tay, bầu không khí, chuông cùng rất nhiều thư mục khác để bạn dễ dàng tìm thấy âm thanh phù hợp. Việc của bạn là nghe thử và tải về để sử dụng thôi. Thử ngay và cho mình biết kết quả nhé. Đừng quên follow mình và đón chờ các video tiếp theo.